Xin chào các bạn, chúng ta lại gặp nhau. Hôm nay mình sẽ thực hiện một món thức uống có tên gọi là cà phê bọt biển. Mình thêm trân châu vào đây để thỏa lòng các bạn yêu thích món trà sữa ha. Cái hấp dẫn của món này chính là cái phần kem cà phê. Nó chỉ bao gồm hai nguyên liệu là bột cà phê hòa tan với lại đường cát trắng. Nhưng khi chúng ta đánh bong cứng nó lên thì nó lại tạo thêm một cái vị béo rất là đặc biệt. Nhìn thèm lắm luôn. Toàn bộ công thức món ăn mình có để phía dưới video ha. Trước khi vào bếp thì các bạn hãy ủng hộ tinh thần cho mình bằng cách nhấn vào cái nút đăng ký kênh ở phía bên dưới clip. Và nhấn vào cái chuông ngay bên cạnh để nhận thông báo ngay khi mình post lên một cái video mới. Trước tiên chúng ta nấu nước đường để ngâm hạt trân châu. Cho vào nồi 100g đường cát trắng, 50ml nước lã, bật bếp lên với cái mức lửa nhỏ nhất để cho nước đường nó sôi lên từ từ. Các bạn không có nên khuấy cái nồi nước đường này ha. Để yên cho nước đường nó sôi lên được khoảng 5 phút. Và khi đường đã tan ra hoàn toàn thì chúng ta cho vào đây một muỗng cà phê nước cốt chanh. Sẽ giúp cho nước đường không có bị lại đường. Khuấy đều và tiếp tục nấu với lửa nhỏ thêm khoảng 3 phút nữa. Nước đường đã xong và chúng ta rót ra ngoài để nguội. Tiếp theo chúng ta nhồi bột để làm trân châu. Công thức ngày hôm nay chúng ta kết hợp 3 loại bột. Đó là bột năng, bột khoai tây. Bột khoai tây sẽ làm giảm cái độ dai và tăng cái độ mềm của hạt trân châu. Bột cacao đắng 100% của Indo. Chúng ta cho vào tô 150g bột năng, 50g bột khoai tây, 40g bột cacao, 60g đường cát trắng. Chúng ta trộn đều lên và đi nấu nước sôi để nhồi bột. Các bạn lưu ý là nước phải nấu cho thật sôi, sôi già như thế này. Cho vào bột 130ml nước sôi. Các bạn nên cho nước sôi vào bột một lần dứt khoát và nhanh chóng. Trong 20 giây đầu tiên, bởi vì nước lúc này cực kỳ nóng, cho nên chúng ta dùng một cái xẻng để trộn bột. Nhưng ngay sau đó chúng ta cần phải nhồi bột bằng tay. Mình mang bao tay trong khoảng 2 phút bởi vì bột lúc này vẫn còn rất là nóng. Khi nào bột và nước đã quyện đều và cân bằng với nhau thì bột sẽ không còn dính tay nữa. Và bàn tay nó khô ráo như thế này ha. Chúng ta đem khối bột ra bàn và nhồi tiếp khoảng từ 5 cho tới 7 phút. Nếu như bột nhão thì ta thêm vào đây một ít bột năng. Và ngược lại, nếu bột khô thì thêm vào đây một ít nước sôi. Nếu các bạn làm đúng thao tác và đạt yêu cầu thì bột nó sẽ dẻo và mượt như thế này. Bây giờ chúng ta sẽ nặn những cái viên trân châu ha. Có nhiều cách để các bạn thực hiện. Cách thứ nhất, chúng ta cán bột ra thành lớp, có độ dày khoảng từ 5 cho tới 6mm. Cắt thành sợi theo chiều ngang. Xong rồi cắt thành sợi theo chiều dọc. Nếu mà trân châu chỉ dùng để ở nhà thì để tiết kiệm thời gian chúng ta có thể sử dụng những cái viên trân châu vuông như thế này cũng được. Còn nếu các bạn làm trân châu để kinh doanh thì chúng ta vo tròn nó lại cho nó đẹp giống như người ta làm ha. Cách thứ hai, chúng ta lăn cục bột cho nó dài ra thành sợi. Cắt đôi và lăn tiếp tục. Lăn cho đến khi độ dày của nó còn lại khoảng từ 5 cho tới 6mm
thì chúng ta cắt nhỏ ra thành viên cũng với cái kích thước từ 5 cho tới 6 mm. Những cái viên trân châu vuông vuông tròn tròn như thế này á, có thể sử dụng ở nhà được rồi. Và tất nhiên chúng ta vo tròn nó lại nếu muốn cho nó đẹp hơn. Chúng ta chỉ luộc một lượng trân châu vừa đủ để dùng trong một ngày. Cái phần trân châu nào chưa dùng tới thì chúng ta áo bột để chống dính, đậy lại và bảo quản trong tủ lạnh. Tiếp theo chúng ta luộc trân châu, nấu sôi 1 lít nước và cho vào khoảng 150 g trân châu. Lưu ý là khuấy từ đáy nồi lên để cho trân châu nó không có bị dính ở dưới đáy ha. Khi nước sôi trở lại thì các bạn để lửa trung bình và luộc thêm khoảng từ 20 cho tới 30 phút nữa. Đây là trân châu đã luộc chín sau 20 phút. Chúng ta tắt bếp đậy nắp. Để yên nồi trên bếp và ủ thêm từ 20 cho tới 30 phút nữa. Đây là trân châu đã ủ được 20 phút, chúng ta đổ ra rổ. Xả trân châu với nước lã và xóc cho nó thật là ráo nước. Xong rồi cho trân châu vào tô. Cho vào đây 2 muỗng canh nước đường. Nước đường sẽ làm cho trân châu nó ngọt thêm lên một chút và nó sẽ giúp cho những hạt trân châu không dính vào nhau. Tiếp theo chúng ta làm kem cà phê. Lưu ý là chúng ta sử dụng cà phê đen hòa tan. Mình dùng 1 gói cà phê đen hòa tan và mình đong được 3 muỗng canh như thế này. Và cũng cái muỗng này mình sẽ đong nước sôi, cho vào đây 3 muỗng canh nước sôi. Quậy tan ra. Và đường cát sẽ được cho vào đây khoảng từ 2 cho tới 3 muỗng canh. Nhưng mình không muốn sử dụng quá nhiều đường, cho nên mình chỉ sử dụng 2 muỗng canh thôi. Các bạn đánh cái hỗn hợp này lên với cái tốc độ cao nhất của máy. Khoảng từ 5 cho tới 7 phút để cho cái hỗn hợp nó sẽ sáng lên và nó đã bong cứng như thế này. Và chúng ta đã có kem cà phê rồi. Nó đã tăng thể tích lên rất nhiều, nó bong cứng, rất dẻo và béo ngậy. Nếu thích thì các bạn cho kem cà phê vào trong cái bao bắt bong kem để tạo hình cho nó đẹp. Tất cả đã sẵn sàng, chúng ta trình bày một ly cà phê trân châu bọt biển ha. Cho đá vào ly. Rót vào đây sữa tươi không đường khoảng từ 80 cho tới 120 ml. Hoặc là các bạn không cần dùng đến sữa tươi nếu muốn dùng cà phê thật là đậm đặc. Nếu thích vị béo của kem tươi thì cho vào đây khoảng 30 ml. Trân châu cho vào ly khoảng chừng 2 muỗng canh. Và cuối cùng, và cũng là phần đặc biệt nhất, đó là phần topping, kem cà phê.